đây lại đây. Không được khóc nha, không được khóc nhớ chưa. Nào, đợi đi bố thổi còn nó nóng. Há mồm nào. Đi sợi giỏi quá. Nữa nha. Nào, nào há nào. Ăn giỏi quá, ăn giỏi nhỉ. Bữa nay ngoan à, ngoan à, ngoan nha. Ngoan, ngoan một nhiều nha, để một một tiếng vượt nữa nhá. Bữa nay, ngoan nhá, một tiếng sắp xong rồi. Rồi đi.
Cháu thấy bao nhiêu tiền bà? Hết 100.000 đi nha. Cảm ơn nha. Ở đây nha. Ở đây nha. Mày nhanh lớn nha. Đi nha. Nào, xuống nào. Nào. Thế nào. Đây trôi to rồi. Đấy. Nào, xuống đây nào. Xuống nào. Xuống nào. Đi thôi. Nào. Nói chưa? Cho ăn nha. Nha, xong rồi cho ăn à. Nào. Mặc ở đây nhá. Đây. Nằm đây ăn nhé. Ăn còn đói rồi. Ăn. Đợi mẹ anh An ở đây nhá. Anh An. Trời đói rồi nhỉ. Ông An bố đi, bố lấy bột cho con ăn nhá. Nhá. Ông An nhá. Nào, đồ ăn đến rồi. Đồ ăn đến rồi nào. Nào. Em bi của bố nằm lên đây nhá. Nào. Nằm lên đây để ăn cho nó ngon nhá. Nào, nằm lên đây nhá. Ây da. Ngoan quá. Nào, là gì đây nào. Rồi. Đây nè, đây. Không được khóc nha. Không được khóc nhớ chưa. Nào. Đợi tí bố thổi còn nó nóng. Nóng là tút mồm đấy. Nào, Hàn nào. Nào. Giỏi quá. Nữa nào. Nữa nào. Thế nào. Thế nào. Em bé giỏi quá. Nào. Không được cho tay vào mồm đâu, bẩn đấy nhá. Tiếp nào. Tiếp nào. Thế nào. Nào. Ăn nhiều cho nhanh lớn nhá. Nhá. Nào, há mồm tiếp nào. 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 Miếng ăn rồi à. Nào, há lại nào. Nào to nào.
Di giỏi quá. Nào, bỏ tay nào, bỏ tay bẩn nào. Nào, nữa nào. Nào. Nuốt hết trong mồm nào. Nuốt nào. Nào, ăn tiếp nào. Nào, nữa nào. Hán ăn nào. Há mồm nào. Di sợi giỏi quá. Nữa nhá. Nào. Nào, há nào. Ăn giỏi quá. Ăn giỏi nhỉ. Nào. Con ăn cho mau lớn rồi đi làm với bố nhá. Này. Nào. Nào, à. Ăn nhanh quá. Ăn nhanh quá, không kịp đút. Nào. Giỏi quá. Nhanh nhờ, ăn nhanh nào. Ăn nhanh nào. Con ăn xong con nằm để chơi để bố đi làm nhé. Không được khóc nhiều chưa. Không được khóc nhé. Ăn no rồi là phải ngủ để bố đi làm nhé. À đây là đây cầm cái thì à? Không cầm được, con chưa cầm được kìa. Nào, cầm lại nào. Giỏi quá. Đòi ăn à? Đây này, đây là đòi ăn này. Nào. Giỏi thế, em bé giỏi nào, nữa nào. Ăn giỏi nha. Đây của con đây. Không ai ăn hết của con đâu. Một của con mà. Của con là bố không ăn đâu. Nào, ăn nào. Của con hết đấy. Con đói à? Quá nhỉ. Đói rồi. Nào, nào. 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 Ăn giỏi quá. Ăn nhanh quá. Em bé đói nhỉ. Bỏ tay nào. Bỏ tay nào. Tay bận lắm. Nào. Này bố nấu nhiều hơn cho con nhé. Này ăn gần hết rồi. Này bố nấu thêm cho con ăn nhé. Này. Quá. Nào, ăn nào. Tay nào. Con bỏ tay ra. Là một đút nhá. Nào. Đây của con đây. Của con này. Hả to. Hả to. Nào, ầm nào. Ăn giỏi nào. Thế nào. Chán này à. Chán này à. Ăn no bụng rồi à. No bụng thì nằm chơi nhá, để bố đi làm nhá. Còn ong một mồm rồi nhá. Mồm của con này. Là tay này. Lau mồm nào. Không được khóc à. Rồi. Bữa đây. Bố cho con này. Đây, của con đây. Lần đây chơi nhá. Không được khóc nhiều chưa. Để bố đi làm nhá. Thì bố vào bố chơi với con nhỉ. Ăn hết bột rồi này. Hết sạch rồi, ăn khỏe quá. Nhờ mai bố nấu nữa cho nhá. Làm ngoan nhá. Ăn để bố đi làm nhé.
Cái thế nào mà đây nhá, vita nào đi thế kia, đi với ta làm sao đây kia.